Chào mọi người. Thì hôm nay cuối tuần, à, Quang Thắng cũng rảnh cho nên là làm cái video lâu nay là các anh em là nhiều người cũng điện hỏi về cái mã nối của bếp hồng ngoại. Thì thực sự là mình nói thật, mình giúp thì mình giúp tận tình. Nếu mà lỗi gì hỏi mình cũng giúp, nhưng mà ờ, những cái mà bị báo mã nối thì các bạn nên tự kiểm tra trước đi, rồi nếu mà cái gì mắc đến đâu mình mới có thể hướng dẫn, chứ bây giờ bị mã nối báo cái là các bạn điện các bạn hỏi mà hướng dẫn bếp còn chưa mở ra, chưa kiểm tra gì hết mà các bạn hỏi thì mình hướng dẫn nó mất thời gian nữa. Đấy là mình làm một cái tổng hợp mã nối bếp hồng ngoại thì nó có nhiều nhiều dạng, có loại vài trăm, có loại vài triệu, đến là bếp gia đình á. Thì trong đó ờ, nó có loại dạng bếp nướng rồi dạng bếp nấu, nhưng mà về nguyên lý hoạt động của nó thì nó đều giống nhau. Bếp đắt tiền hay bếp rẻ tiền thì nguyên lý hoạt động nó đều giống nhau, nó chỉ khác nhau là cái linh kiện của bếp đắt tiền nó tốt hơn thôi, còn linh kiện của bếp rẻ tiền và của Trung Quốc nó dởm hơn xí vậy thôi. Bây giờ mình tập trung vào mã nối này, mã nối E1 và nối E2 đó là nối cảm ứng nhiệt. Thì mình nói luôn là nếu máy báo mã nối này á thì các bạn nên kiểm tra con cảm ứng ở giữa mâm nhiệt á. Còn nó như cái bo đây này là nó cắm vào đây này. Đó, các bạn kiểm tra con đó. Mà nói chung là mình ở đây mình muốn nói lên đây á là những cái mã nối cảnh báo, cho nên là chúng ta cần cái sự an toàn là trên hết. Bởi vì mình chỉ đây không phải là chỉ dạy gì, nhưng mà những bạn chưa biết thì hỏi nhiều quá, mình làm video này để mình hướng dẫn cho một số bạn có thể, hoặc là một số khách hàng tự dùng thì mình không biết xử lý như nào. Thì mình nói là tất cả những cái lỗi của đồ điện tử khi nó xảy ra, mình phải nói nếu không phải là thợ thì khách hàng nên bình tĩnh. Nếu chúng ta bình tĩnh, khi nó báo mã lỗi rồi ấy, thì chúng ta cứ bình tĩnh là rút điện ra, xong rồi xử lý tiếp. Chứ chúng ta đừng có thấy nó báo mã lỗi rồi lại càng bấm rùng beng nọ kia nên nó càng rối thêm. Đó là cái mình muốn nói với mọi người. Là ngày xưa mình cũng ẩu lắm, nhưng mà từ hồi mình đi học sửa chữa điện tử, điện lạnh, mình học đầu tiên là xuất thân học cơ điện lạnh, rồi do đặc thù nên là mình sửa luôn điện tử luôn. Thì mình cái nối E1 E2 này các bạn kiểm tra là cái con cảm ứng nhiệt ở giữa mâm đốt đó, là các bạn đơn giản nhất là các bạn đo. Nếu mà đồng hồ nên có ôm là có thể, tức là nó còn sống, mình chưa, hoặc nó đứt thì nó sẽ không nên ôm. Đó, riêng cái con cảm biến này. Còn cái mà khi nào mình chỉ về cái mã nối chuyên sâu thì mình sẽ nói là nó bao nhiêu ôm. Hoặc còn mình nói là riêng cái nối này thì chúng ta không nên độ chế. Ý là cái đấy tùy các bạn thôi, chứ tôi nói là tôi muốn là chúng ta không nên độ chế. Nhà sản xuất đã đưa ra cái mã nối như thế này trong bếp ấy, thì nếu bị hư chúng ta nên thay con đó. Bởi vì nếu độ chế thì nó sẽ mất tác dụng, báo mã nối nó sẽ không bao giờ nó báo nữa. Nếu nó chạy nó cũng không báo, thì có thể dẫn đến tình trạng cháy nổ bếp. Đó, nên là cái đấy nó rất là hiếm gặp nhưng mà có thể xảy ra. Cho nên chúng ta nên thay con đó. Còn mua ở đâu hay giá tiền bao nhiêu thì cuối video tôi sẽ hướng dẫn luôn. Thứ hai, tiếp theo là nối E3 là hỏng quạt tản nhiệt. Thì gặp nối E3 này là bếp báo chúng ta biết là quạt tản nhiệt bị hư. Chúng ta đơn giản chỉ cần thay quạt tản nhiệt là ok. Quạt tản nhiệt thì như cái bo đây nó sẽ cắm vào đây. Thì thường ấy, thì các đời bếp tôi sửa thì tôi thấy là quạt tản nhiệt nó là 18V DC. Chúng ta đi mua thì chúng ta cứ đi mua như vậy. Còn không thì chúng ta nếu muốn thay thì chúng ta muốn tự thay thì chúng ta chỉ cần mở ra và nhìn, nó sẽ ghi cái số vôn ngay trên quạt đó. Chúng ta mua đúng cái số vôn đó, về nắp vào là ok. Còn dù có cái chân bị khác, chúng ta có thể bấm ra, chúng ta nối dây lại. Nối E4 điện áp quá thấp thì nói luôn là điện áp quá thấp thì máy nhận dạng là điện lưới của chúng ta dưới 170V hoặc dưới 180V là nó sẽ báo nối này. Còn cái nối thì như nối E4 đó, thì chúng ta cũng dùng qua ổn áp là ok. Nối E5 điện áp quá cao thì ví dụ trên 260V hoặc 270V là nó sẽ báo nối E5. Đây là nối cảnh báo. Thì chúng ta nên kiểm tra nguồn điện và
cho cũng dùng qua ổn áp thì ok. Ví dụ kiểm tra nguồn điện cho nhiều người kiểm tra, ví dụ đo vẫn thấy 220 mà sao nó vẫn báo lỗi E5, thì nó có một trường hợp thế này, hai trường hợp. Một là thế này, là do khi nguồn điện nó không có phải là lúc nào nó cũng 260V, khi mình dùng nó chỉ tăng lên một cái rồi nó giảm lại, thì khi tăng đó thì nó nhận dạng ngay lúc đó là nó báo lỗi. Mà khi nó báo lỗi rồi thì dù có trả được nguồn điện lại 220 thì nó lúc đó đã báo lỗi thì nó dừng hoạt động hết đó. Hoặc thứ hai nữa, nếu mà không bị như vậy, chúng ta dùng các ổn áp mà vẫn bị báo lỗi E5 thì chúng ta kiểm tra trên bo xem có bị rò rỉ linh kiện không. Nếu rò rỉ thì khi mình dùng bắt đầu thì không sao, mình dùng một lúc thì nó sẽ bị rò rỉ, nó sẽ báo. Rồi tóm lại là hai lỗi E4 E5 này chúng ta dùng các ổn áp là ok. Lỗi E6 là trong bếp quá nóng, thì khi mà báo lỗi này thì chúng ta bình tĩnh rút điện và kiểm tra. Thứ nhất là nó có nguyên nhân là E6 là có nguyên nhân là chúng ta nấu thời gian nó quá lâu. Thứ hai là bếp của chúng ta là dùng thời gian dài không vệ sinh nên nó dơ quá, nó bẩn quá. Tức là mình nói dơ, nó bít hết những cái lỗ tản nhiệt ở dưới, quạt nó không thể quạt tản nhiệt đi được, thì trong bếp nó sẽ nhận dạng quá nóng thì nó sẽ cắt không cho bếp nấu nữa. Vào lỗi E6 chúng ta chỉ cần đơn giản vệ sinh bếp lại là, hoặc là nếu nấu lâu quá thì cho nghỉ một xí là ok. Rồi cái lỗi E7 này, cái lỗi hở mạch điện. Hở mạch điện ở đây là nếu chúng ta là thợ chúng ta sẽ biết, còn khách hàng, nếu là khách hàng thì các bạn không thể biết được. Thì những cái mạch điện này mình dùng thời gian lâu rồi nó bị ẩm ướt oxy hóa, nó sẽ bị xì, những cái mạch điện nó sẽ bị đá điện sang nhau, là khi mình nấu nó sẽ báo lỗi E7. Hoặc là có một trường hợp nữa là nó không báo lỗi mà mình bật bếp lên khoảng chừng 10 giây đến 15 giây là bếp tự tắt đó. Thì chúng ta chỉ cần dùng xăng thơm hoặc xăng công nghiệp hoặc xăng xe để nó vệ sinh sạch rồi xịt khô đi là khả năng cao là ok. Còn nếu mà bị vẫn không được thì chúng ta mang tới thợ hoặc liên hệ sửa chữa. E8 này là hở điện trở. Nếu nói đến hở điện trở thì các bạn vọc vạch về điện tử là các bạn phải biết rồi. Điện trở là gì? Trong bài điện trở nó có bài điện trở căn bản, thì nếu đến một video nào đó tôi sẽ hướng dẫn cho các bạn về cái điện trở căn bản luôn. Nhưng bây giờ rồi cách đo đếm vạch màu, nhưng bây giờ tôi chỉ nói là hở điện trở thì các bạn kiểm tra tất cả những cái điện trở trong bo mạch là ok. Nếu về lỗi E8. Lỗi E9 là nhiệt độ mất kiểm soát. Nghe cái lỗi E9 này thì nó cao sang quá, nhiều bạn không biết chừng thấy lỗi E9 là mang đi sửa, mà thực ra chúng ta 100% chúng ta tự sửa ở nhà. Lỗi E9 ở đây là nhiệt độ mất kiểm soát, thì chúng ta hiểu đơn giản thế này, là nhiệt độ nó đưa lên trên dụng cụ nấu, nó không được đưa đến dụng cụ nấu thì gọi là mất kiểm soát. Ví dụ như cái dụng cụ nấu của chúng ta nó bị móp méo, hoặc nó bị quá nhỏ, hoặc nó bị quá to, tức là cái vành đặt lên bếp ấy. Thường là nó bị móp méo, bị kênh cái nồi, cái bếp, các cái dụng cụ nấu thì nó sẽ bị mất nhiệt, thì nó sẽ dẫn tới lỗi E9. Thì chúng ta chỉ cần thay cái dụng cụ nấu khác bằng phẳng vừa trong cái vành người ta quy định đó. Rồi đến cái lỗi E9 là hết lỗi đó, không còn lỗi E nào nữa. Nhưng mà có một cái lỗi nữa chúng ta cũng thường hay gặp là lỗi thứ 10. Tôi ghi là 10 đó, nhưng mà tôi thích ghi là số 10 đó. Thì là lỗi mà mình cắm điện, mình bấm nút nguồn nó on off đó, đèn không sáng. Thì gặp lỗi này thì đây là lỗi ngoài thôi, không có liên quan đến trong máy. Chúng ta nên rút ra cắm lại, hoặc chúng ta cắm vào ổ cắm khác, nó sẽ lên. Thường là chúng ta là cắm vô là cái ổ cắm nó hay bị nóng, mà cái bếp hồng ngoại nó dùng linh kiện điện tử mà, chứ đâu có phải là nó dùng cái công tắc chúng ta bật sẵn lên rồi chúng ta cắm thì cắm nắc sẽ thấy nó lên. Còn cái đây là cái nút bấm của nó là cảm ứng, thì khi chúng ta cắm chúng ta không thể nắc được, bởi vì chúng ta bấm chỉ nhấn một cái thôi, nên hay không nên thôi, chứ chúng ta không thể bật sẵn để mà nắc thử xem nó có điện vào hay không. Cho nên chúng ta nên cắm vào cái ổ là nó chắc chắn thì bấm nó sẽ lên, còn nếu không lên nữa thì cũng phải mang tới thợ. Đây là một số những cái hôm nay tôi chỉ nói về mã nối nên tôi không nói về các ban bệnh. Đây là một số cái mã nối.
Còn mình cũng nói là tiện đây mình cũng nói luôn, ví dụ mọi người mà liên hệ sửa chữa thì điện thoại cho mình cái số là 0914 910091, mình chỉ dùng duy nhất một số đó. Còn các bạn là khách hàng hay là các bạn là thợ mà muốn tham khảo hay là muốn hỏi về những ban bệnh á, thì các bạn nên vào Zalo để đăng ký cái bạn với mình theo số điện thoại mình vừa đọc, đó là 0914 910091. Vì sao? Vì là mình là công việc bận, mình làm nhiều việc mà ban ngày thì mình nhiều lúc các bạn điện mình không có thời gian để mình trả lời hết cho các bạn được, cho nên các bạn nên kết bạn Zalo, và các bạn muốn có yêu cầu hỏi hay sửa chữa ban bệnh gì đó tối thì mình sẽ mở Zalo, mình sẽ kiểm tra các tin nhắn và mình sẽ trả lời hết cho các bạn. Còn mình nói thật cho các bạn, muốn nhờ mình giúp thì các bạn phải chịu khó. Ví dụ các bạn muốn nhắn tin sáng nay, các bạn chờ đến tối mình trả lời, mà không chờ được thì thôi, chứ bây giờ nhờ mình giúp mà điện thoại nhiều lúc mình đâu có thời gian mà nghe mà trả lời hết cho các bạn được. Đó, còn không thì các bạn có thể vào Facebook, vào Facebook là cá nhân của mình là Quang Thắng Nguyễn, các bạn kết bạn thì có thể inbox để nói chuyện trực tiếp. Và một cái nữa là các bạn nếu mà vào YouTube thì các bạn vào Thắng Nguyễn, đăng ký kênh Thắng Nguyễn thì các bạn sẽ nhận được những cái video của mình hướng dẫn sửa chữa các cái ban bệnh. Hiện đây thì hôm nay rảnh thì mình cũng có nói như một số cái như vậy rồi. Cảm ơn mọi người đã theo dõi. Rồi các bạn mà có những cái ban bệnh nào cần hỏi hay là muốn những cái sửa chữa những cái ban bệnh thực tế nào đó, các bạn cứ để lại bình luận ở dưới, mình sẽ kiểm tra những cái bình luận đó, và mình sẽ có thời gian thì mình sẽ quay video những cái ban bệnh các bạn có nhu cầu. Đó là ví dụ như chỉ qua điện thoại thì chỉ không thể hết được, vì nó không thực tế trên vỉ mạch, trên linh kiện, cho nên là các bạn muốn ví dụ mình đưa lên những cái sửa chữa những cái ban bệnh rồi nguyên lý hoạt động của cái bệnh đó nó như thế nào, nguyên lý sao mà phải hư phải thay con đó, thì các bạn để lại bình luận ở dưới. Mình lúc nào mình rảnh mình sẽ đăng cái ban bệnh đó để cho các bạn học theo. Các bạn có thể tự sửa vọc vạch được. Nếu bạn nào yêu điện tử chỉ cần mua một cái đồng hồ vôn về thôi là các bạn có thể tự sửa được. Như bếp hồng ngoại đây, và bếp từ thì các bạn có thể tự sửa được. Hoặc là đầu thu kỹ thuật số, đầu truyền hình mặt đất, đó những cái đó dùng nguồn sung thì những cái đó thì quá đơn giản. Nếu mà các bạn yêu điện tử thì các bạn có thể tự sửa được. Rồi, cảm ơn mọi người đã theo dõi. Chào mọi người.